Hello, hello, hello. Good evening everyone. Các bạn ơi, đến giờ nay là hello, hello các bạn ơi. Các bạn sao YouTube nó chưa thông báo? Ừm, Hello một này thấy cho thứ sáu 4 hai bạn Thư. Bạn Thư, bạn chưa thấy bạn Trường với bạn Thành. Chúc ha. Chứ hôm nay bạn Trường với bạn Thành có rảnh không? Mình chờ đến khoảng 6 phút đi. Ủa, bạn Thư á, cái YouTube nó bạn có nhận được thông báo không? Ồ, hôm nay yếu quá hả? Hôm nay wifi à, chơi lớn luôn, bật 3G lên học luôn. Ồ, bạn Thành là tới, bạn Trường là tới. Hello Thành, hello. How are you today? Rồi, các bạn tập trung đầy đủ đó, ba bạn là đủ cùng nhau. Ok, hôm nay á là cái ngày học ngày 14 và là ngày cuối cùng của topic and some guide ha. Và cái topic này cũng khá là thú vị luôn các bạn. À, đảm bảo các bạn sẽ thấy được sự crazy của cái topic này. Thanks, I'm good. I'm ready to learn English. Yeah, I'm ready to learn English. Me too. Okay, let's get started. Okay. Now, bây giờ nói chung mình không phải nói nhiều đúng không nào? Chúng ta sẽ tiếp tục ôn tập tương tự như vậy ha. Câu đầu tiên, there was a guy. There was a guy. Bạn thấy mình đọc gần gần giống không? There was a guy. There was a guy. Các bạn cái chữ guy này các bạn đừng đọc giống tiếng Việt của mình nha. Nó không phải là guy đâu. Thực ra đọc guy thì người Việt Nam với mình nghe cũng được ha. Nhưng mà thực ra nếu các bạn đúng á, nó sẽ là guy. There was a guy ha. Nó giống như chữ g trong tiếng Anh và chữ g. Cái âm g nó là g ha. There was a guy. Nó sẽ nghe đúng hơn. There was a guy. Nghe lại nè. There was a Không, các bạn guy. thấy không? There was a guy. Nó không phải là guy. Không phải là guy. Phải là g tiếng Việt mình đâu nhé. Đấy. Câu tiếp theo. There was a guy and his name was George. Uh-huh. And George, of course, had a problem. Ok.
There was a guy and his name was George. George. And George, of course, had a problem. Had a problem. Had the problem. Problem. In fact, bạn nhớ câu tiếp theo không? In fact, George had two problems. Okay. Các bạn nhớ nha. Nhớ là câu nào đâu đây? Các bạn hỏi luôn. In fact, George had two problems. Đó, các bạn nhớ ha. Các bạn nhớ câu chuyện của mình luôn á. Mình đọc là mình nhớ luôn. There was a guy, his name was George. And George, of course, had a problem. In fact, George had two problems. Đó là câu thứ hai. Xong. Thì sang câu thứ ba. Well, his first problem was that girls always laughed at him. Ooh, that's not a good problem. Đó. Bạn thấy thầy AJ express cái thầy AJ express the emotional ha. Tức là thầy AJ mới đưa ra cái cảm xúc, cái comment về cái vấn đề này là gì? Anh này anh có vấn đề là con gái luôn luôn cười nhạo ảnh. That's not a good problem. Well, his first problem was that girls always laughed at him. But that's not a good problem. That's not a good problem. A good problem. Tiếp theo, mình nghĩ các bạn nhớ hết câu chuyện. Well, the second problem His second problem was that he loved Angela. And of course, Angela was a girl. Angela was a girl. And he wanted to impress Angela. Nhớ ha. He wanted to impress Angela. He wanted to impress Angela. Well, his second problem was that he loved Angela. And of course, Angela was a girl. He wanted to impress Angela. Very good. Tiếp theo. But of course, girls always laughed at him. Oh, no. Big problem for George. In fact, George had dating trauma. Rồi bây giờ các bạn thử ghi cho mình hai cái từ đồng nghĩa của thằng dating trauma này coi. Thì AJ có nói á, dating trauma nó sẽ đồng nghĩa với những từ nào? Dating gì? Bạn thử ghi ra coi. Dating trauma nó sẽ đồng nghĩa với cái gì? Nhớ không? George had dating trauma. Dating trauma, dating blah blah, dating blah blah. Các bạn thử điền vô coi. Rồi coi các bạn có nhớ không? Thì các bạn sẽ hiểu cái nghĩa của từ trauma này. Nó sẽ tương đồng với những thằng khác thôi. Wow, bạn Thư rất là nhanh. Và nhanh thứ hai là bạn Trường. Mình nghĩ là tốc độ gõ thôi đúng không? Chứ các bạn đều nhớ hết. Rất là tốt ha. Các bạn cùng nói nha. Dating pain, dating injury. Dating pain, dating injury, injury. Dating pain, dating injury. Đây, mình cùng nghe nè. Dating trauma. Dating what? Trauma. George had dating trauma. Dating trauma. Dating pain, dating injury. Dating injury. Dating injury. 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 Mình thấy từ nào mình phát âm sai mình phải nghe lại. Hoặc là người ta phát âm sai. Bắt trước mình nói lại dần dần ha. Tiếp theo. Well, because girls always laughed at him when he asked them for a date. Why did he have dating trauma? Well, because girls always laughed at him when he asked them for a date. When he asked them for a date. Then beautiful girls laughed even more at George. Even more at George.
Rồi, đến câu số 8 ngày hôm qua rồi đúng không nào? With beautiful girls, With he beautiful had girls, super he had dating super dating trauma. trauma. So George had some very big problems. So George had some very big problems. One day, But one day he he decided, decided, I will develop new empowering beliefs. I will develop new empowering beliefs. Rồi, ok không? Các bạn nhớ nha. I will develop new empowering beliefs. I will develop new empowering beliefs. Có thể sẽ đọc ha. Rồi. So every day he said his incantation. Nào bây giờ mình che cái này đi. Che nhanh, che nhanh, che nhanh. Mình quên mất không che. Ý che. Che rồi. So every day, he said an incantation. An incantation. Okay, now, what was his incantation? What was his incantation? Can you tell me what was his incantation? Can you tell me what was his incantation? Guys, can you tell me what was his incantation? Do you remember? Do you remember his incantation? What was George's incantation? What was George's incantation? Can you hear me well? Now answer the question. What was his incantation? Do you remember? Bạn Thành trả lời đầu tiên. He said, I am cool and I am handsome. Bạn Thư, he said, I'm handsome and I'm cool. Ok. Cái chữ cool là ngầu á các bạn. Tôi rất là đẹp trai và tôi rất là ngầu. Tôi đẹp trai và tôi ngầu. I'm handsome and I'm cool. Yeah, his incantation was that he's handsome and he's cool. Rồi bạn Trường đâu? Where's Trường? Bạn Trường đã xuất hiện. His incantation was I'm handsome and I'm cool. Okay, yeah, that's it. Okay. Rồi, đó, các bạn thấy ha? Đó ha? Mình cùng nghe lại một cái đoạn này cho nó đã lỗ tai ha. Rất thích nghe cái đoạn này. Bạn cùng nghe với mình nha. When did he do it? When did he do it? How often? Often. Okay, now answer this question. When did he do it? When did he say his incantation? When did he say his incantation? How often did he say his incantation? How often did he say his incantation? How often, Guy? How often did he say? Every hour? Every minute? Every day? Yeah, every day. He said his incantation every day. Okay. Mọi người nhớ nha. Incantation. Cái chữ shin này mọi người. Lúc nào mà cứ có thấy cái chữ nào mà có chữ shin này, mọi người nhớ chữ shin này nó phải đọc là sờ nặng nha. Và nó luôn luôn nhấn cái âm incantation, nó luôn luôn nhấn cái âm mà sát cái âm shin. Một cái mẹo ha. Incantation. Incantation. Sờ nặng và nhấn vào cái âm này. Cơ bản là gì? Every day. I'll tell you. Nghe đoạn này ha. His incantation was, I'm handsome, and I'm cool. Cool. Every day.
George looked in the mirror. And he said, I'm handsome. And I'm cool. It was his incantation. He said it all the time. He was eating breakfast. He said, I'm handsome. And I'm cool. When he was walking... Các bạn cùng đọc như vậy với mình nha. Các bạn nhớ là cùng đọc như vậy với mình. Mình đang luyện một cái kỹ thuật là kỹ thuật tracking. Tracking hay gọi là shadowing, tức là nghe thầy AJ nói, rồi mình nói theo luôn. Và các bạn cũng làm tương tự như vậy, nó sẽ luyện cho các bạn kỹ năng phát âm ha. Kỹ năng luyện cái ngữ điệu. To work, he said, I'm handsome and I'm cool. During lunch, he said, I'm handsome and I'm cool. Going home from work, he said, I'm handsome and I'm cool. Eating dinner, watching TV. All the time, every day, he said the same incantation. I'm handsome and I'm cool. Đó, các bạn thấy không? Cái anh này anh cũng hơi bị crazy đúng không? Rồi, như vậy mình đã nắm cái bài của chúng ta đến đây rồi đúng không nào? Đó là gì? There was a guy, his name is George, and he has a problem, right? Girls always laughed at him, especially beautiful girl even laughed more at him. And George loved Angela. But Angela was a very beautiful girl. And you know that beautiful girls laughed even more at George. And this is a very big problem. This is a very big problem for him, right? And then he decided, he said he will have a new incantation, right? He will have a new empowering belief. He said, I will develop new empowering beliefs. He said an incantation every day. I'm handsome and I'm cool. Right? Các bạn thấy không? Mình sẽ nhớ câu chuyện mặc dù mình kể không có đúng từng câu theo cái bài, nhưng mà có thể logic lại được và mình nói nó theo một cái bài ha. Đó. Thì các bạn cũng nên tập như vậy. Mỗi lần các bạn học, các bạn nên tập nói lại cái câu chuyện đó. Và bây giờ mình sẽ đang đi sang hai cái câu tiếp theo, cái đoạn tiếp theo của cái phần này, và cuối cùng luôn. Đó, bây giờ mọi người hãy cố nghe câu này, nghe câu hỏi này ha, nghe câu hỏi này và ghi ra câu trả lời cho mình nha. Ghi thật nhanh câu trả lời nha. Thực ra cái này là câu hỏi nha, nghe câu hỏi và ghi thật nhanh câu trả lời. What was his incantation? Mình không bật lại nữa đâu nha, cái này quá đơn giản rồi. Không bật lại nữa đâu, một lần thôi. Này quá đơn giản rồi, các bạn đã nghe rất là nhiều lần rồi. Thực ra các bạn vừa mới trả lời luôn rồi. Nào, ai là người trả lời đầu tiên nào? Có ai không nghe được không? I am. Bạn Trường không nghe được hả? Không nghe được à? Đây. What was his incantation? What was his incantation? AJ nói nhanh và nhỏ và cao giọng theo kiểu nghi vấn. What was his incantation? Đó là kiểu nghi vấn, kiểu nghi vấn, trong câu hỏi nghi vấn cho các bạn để các bạn có thể trả lời đó, kiểu cái mặt kiểu nghi vấn. What was his incantation? Chứ không phải là yes no question mới phải nhấn ở cuối đâu nha. Khi một câu hỏi what was his incantation, các bạn có thể hỏi như vậy. His incantation was that I'm handsome and I'm cool. Yeah, đúng rồi, bạn Trường đúng rồi ha. Bạn Trường, bạn Thành. Thì mình nghe câu trả lời của thầy AJ ha. His incantation was, I'm handsome and I'm cool. Yeah, I'm handsome and I'm cool. He repeated it again and again and again and again. Okay. His incantation was, I'm handsome and I'm cool. He repeated again and again.
again. Đấy. He repeated again and again and again. His incantation was, I'm handsome and I'm Handsome cool. and I'm cool. He repeated it again and again and again and again. Again and again and again. It was an incantation. It was an incantation. He started to believe it. Ok, các bạn vừa nghe được câu vừa nãy không? Nếu các bạn nghe được câu vừa nãy, các bạn hãy ghi ra câu vừa nãy nha. Cái câu này nè. Đây nè. He started to believe it. Nghe không nào? He started to believe it. Câu này là He mình ôn tập started to đúng không? believe it. He what? He started to believe it. He said his incantation. Every day, again, he repeated again and again and again. It was an incantation. He started to believe it. Wow. Bạn Thành nghe rất là tốt ha. Nhớ lặp lại nha, nhớ nói ra và gõ nha các bạn. Bạn Trường nghe cũng rất là được. He started to believe it ha. He started to believe it. Wow, các bạn nghe rất là tốt luôn. Mình thấy nhóm này, ba bạn này nghe tốt ha. Các bạn nghe rất là chuẩn luôn á. He started to believe it. Mặc dù thầy AJ nói rất là nhanh. He started to believe it. He started to believe it. Bạn Trường ha, bạn chỉ thấy hai câu trả lời của bạn Thành với bạn Thư á. Believe it. He started to believe it. Believe it. Tiếp nè. So he started to go to the gym. Rồi, tiếp theo câu này các bạn ghi ra cho mình. So he started to go to... Cái này học rồi đúng không? Cái này thấy chưa? Thầy AJ rất là hay luôn. Thầy sẽ lồng những cái mình đã học rồi vô cái phần mới để mình có thể ôn tập lại được. Rất là hay. Ok. Nghe lại lần nữa nha. Câu này nha. Câu tiếp theo ghi ra câu tiếp theo nha. So he started to go to the gym. So he started to go to the gym. Bạn Thành nghe cũng được, rất là tốt ha. Started to go to the... So he started to go to the gym. Rồi, bạn Thành. So he decided to go to the gym. Thư, so he started to go to the gym. Bạn Trường, so he started to go to the gym. Như vậy á, là ba bạn đều nghe rất là tốt. Nhưng mà câu trả lời chính xác 100% đó là câu trả lời của bạn Thư. Bạn Thành vừa mới trả lời lại luôn này. Started to go to the gym. He started to go to the gym. Đúng rồi. To the gym. Cái chữ gym nó lại khác với chữ G nha các bạn. Chữ G đây thành chết. Gym. So he started to go to the gym. Chứ không phải là gym nha. Không phải là gym nha các bạn. Cũng không phải là gym. Mà gym. Gym. So he started to go to the gym. Cái âm này rất là khó đọc. Rồi, câu tiếp theo. He went to the gym every day. Ok, cái này thì không cần đúng không nào? He went to the gym every day. At the gym, he worked out, he lifted weights, he exercised. Ok, các bạn nghe được ba cái câu cuối không nào? At the gym, he blah blah, he blah blah, he blah blah. Bây giờ các bạn nghe lại cái ba câu cuối đó, các bạn ghi ra giùm mình nha. Lifted weights. At the gym, he worked out, he lifted weights, he exercised. Bạn nghe được không? Nghe được cái nào các bạn ghi ra cái đó ha. Ví dụ ba cái chữ đó, ba cái câu đó, các bạn có thể ghi ra những chữ các bạn nghe được. Không nhất là phải ghi đúng hết. Miễn sao là mình luyện kỹ năng nghe và mình ghi ra. At the gym, he what? Lại lần nữa nha. At the gym, he worked out, he lifted weights, he exercised. At the gym, he exercise. Bạn Trường nghe được là he exercise. Good. Đúng rồi, có thể là một số từ mới trong đó ở phòng gym các bạn biết ha. At the gym,
He thì gợi ý cái câu đầu tiên là he worked. He worked. He worked out. Nên sẽ đọc nó là he worked out. Đúng rồi, bạn Thương nghe được cái chữ worked out nè. Nghe lại ha. The gym, he worked out. He lifted weights. He exercised. At the gym, he worked out. He lifted weights. Wow, bạn Thành nghe rất là tốt luôn. Wow. Đó, các bạn thấy không? Mình luyện kỹ năng nghe. Đó, mình sẽ luyện lifted weight. Bạn Thư nghe chữ lifted là đúng rồi ha. Nhưng mà chữ weigh thì không đúng. Weigh ở đây là cân nặng á. Weights ha, là cân nặng. Giảm ký á. Lifted weight. Lifted weight là một cái động tác ha, là một động tác tập luyện. Và cái chữ weight ở đây là ký, không phải là wave theo kiểu sóng ha. Đó, bây giờ mình sẽ mở cho bạn coi. Đấy, he lifted weights. He worked out. He exercised. Exercise. Exercise. Ending sound là exercise. Đấy. The gym, he worked out. He lifted weights. He exercised. He exercised. Đó. Bạn nhớ luyện đọc nha. Chứ còn mình ngồi mình nghe không nhìn không thì nó sẽ mất kỹ năng speaking á. At the gym, he worked out. Lifted weights. He exercised. Chúc. Cái chỗ này mình luyện âm T nhiều ha. Worked. Worked out. Lifted weights. Exercise. Ending sound này. Chỗ để luyện. Bạn Thành ghi lại thật để chính xác. Very good. Very good ha. Rồi một cái hành động rất là tốt. Mỗi lần mình thấy mình sai mình gọi lại một lần nữa cho chính xác. Nói luôn. At the gym, he worked out. He lifted weights. He exercised. Đó. Bây giờ các bạn trả lời câu hỏi nào. What did he say when he was exercising? Do you know what did he say when he exercised? Bạn có nghe không nào? What did he say? What did he say when he was exercising? Do you know what did he say when he was exercising? Do you know what did he say when he was exercising? Các bạn thấy mình đổi cái emotion không? Đổi cái intonation không? Do you know that what did George say when he was exercising? Thế là phải xuống lên theo cái kiểu là chữ đó như nào ha? Để theo cái cảm xúc của mình. Cách hỏi. When he was exercised, he said, I'm handsome, I'm cool. Bạn Thư trả lời đó là hay. Bạn Thành, he said, I'm handsome and I am cool. Yeah. Bạn Trường, he said, I'm handsome and I'm cool. Yeah. Bạn thấy mỗi bạn mình sẽ cố gắng đọc một cách khác. Đúng rồi. Very good. Exactly. It's correct. Các bạn nhớ cái chữ correct á, đọc là correct ha. Correct. Chứ đừng đọc là correct nha. Correct nó nghe nó kỳ lắm. Nhân tiện mình một số câu đọc. Đấy. He said his incantation. Các bạn thấy chưa? He said his incantation. Exercising. Nghe nè. He said his incantation, of course. He said, I'm handsome and I'm cool. And he exercised. I'm handsome and I'm cool. Kiểu đang nâng tạ. I'm handsome and I'm cool. Các bạn tưởng tượng cái hình ảnh đó trong đầu các bạn sẽ nhớ câu chuyện này rất là lâu luôn. Kiểu như vậy. I'm handsome and I'm cool. I'm handsome and I'm cool. Kiểu hít đất. I'm handsome and I'm cool. Lúc mình nghe câu chuyện này mình tưởng tượng trong đầu ra mà mình nhớ nó rất là mắc cười luôn các bạn. Nhớ rất là lâu luôn. Mấy đứa bạn mình thấy mình nói cái này lúc mình học á, mình còn hành động nữa. I'm
handsome and I'm cool. Tức là nó nhìn mình giống như hơi bị khùng khùng á. Nhưng mà thực ra là mình đang học tiếng Anh. Đó. I'm handsome and I'm cool. He worked out, he lifted weights, he exercised. Đó, ok ha. Rồi, như vậy là các bạn đã nắm được cái câu thứ 10 này rồi ha. Bây giờ mình sẽ đến câu tiếp theo. Câu này là câu khá là dài và các bạn sẽ cố gắng nghe. Mình sẽ yêu cầu các bạn ghi một số chữ, số câu trong cái câu, một số câu ngắn trong cái câu này ha. Rồi, nghe nè. And he exercised. I'm handsome and I'm cool. And he exercised. He exercised. He got stronger. Rồi, các bạn nghe câu vừa nãy không? Cái câu mà 3 cái chữ á. He got stronger. Nghe em nào, rất là dễ luôn đúng không? Các bạn nghe được các bạn hãy ghi ra. Bạn Thư, bạn Trường trả lời trước. He got stronger. Yeah, very good. He got stronger. Đúng rồi. Mình nghĩ là các bạn đều nghe được hết. Quan trọng là các bạn gõ ra thôi ha. Cho nên là không phải là ai gõ trước là xong trước đâu, mà mình tin là các bạn đều đã nghe được và đã hiểu được cái câu vừa rồi luôn. He got stronger. Đúng rồi ha. Stronger. Đúng rồi, đi tập gym mỗi ngày mà không stronger mới lạ á. Đúng rồi ha. Stronger, mình không cần dịch, đúng không? Các bạn nghe là bạn hiểu luôn. He got stronger, right? He was exercised every day. He went to the gym every day. He worked out, he lifted weights. He exercised. Of course, he got stronger. Đó, nghe tiếp. Then he Then, went to a public speaking class. rồi câu này rất dễ nghe, rất rõ ràng từng chữ luôn. Then he went to a public speaking class. Rất là dễ luôn. Câu này mình chỉ mở 2 lần vậy thôi. Các bạn hãy ghi ra nào. Cái chữ then thì không cần rồi đó. Then he blah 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 blah. Every day he went to the gym, worked out, he lifted weights, he exercised, he got stronger. Then he blah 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 blah. Wow, bạn Thư nghe được là then he went to a public. Wow, nghe được cái đó là rất là tốt hả? Các bạn khác có nghe được không nào? Mà hay là các bạn thấy khó rồi, mình lại thấy cái này khá dễ mà. Then he went to a public speaking class. Đúng rồi, bạn Trường, he went to public. Bạn Trường nghe vậy là rất là tốt rồi ha. Bạn Thành, he went to the public speaking. Speaking what? Các bạn nghe được speaking what? Speaking nào? Then he went to a public speaking class. Mình sẽ gọi lại một lần nữa. Mình đã nghe lại một lần nữa. Đó. Này, một lần nữa nha. Then he went to a public speaking class. Nghe không nào? Then he went to a public speaking. À, bạn Thư ghi là what? Nhưng mà không phải ha. Bạn Thành nghe được rồi nè. Đó, mình đã mở nhiều lần và bạn Thành đã nghe được. Đó, các bạn thấy không? Có thể là cái này các bạn chưa nghe lần nào, đúng rồi. Cái chữ class là các bạn chưa nghe nè. Speaking class có lẽ là chưa nghe lần nào trong những cái bài mình vừa học vừa rồi. Đúng rồi. Then he went to a public speaking speaking class. Đó, đúng rồi ha, bạn Trường gọi lại đó là đúng. Then he went to a public. Thầy AJ đọc chữ nó là chữ A. Then he went to a public speaking class. Speaking class. Very good. Rồi ha. Nghe lại nè. Then he went to a public speaking class. Các bạn speaking class.
Speaking He class. learned how to speak to people. Rồi, câu tiếp theo ghi ra luôn nào. Ghi câu tiếp theo ra luôn nào. Class. He learned how to speak to people. Rồi, các bạn nghe được không nào? He learned how to speak to people. He learned how to speak to people. Wow, very good. Đó, câu này thì nghe dễ hơn đúng không nào? He learned. Quá khứ nha. Nhớ là cái này là quá khứ nha đúng không? He went to and he learned. Thì nó là đồng quá khứ, quá khứ. He learned. Bạn Thành ghi đúng chữ learn rồi đó. Đúng rồi. Thư ghi cũng đúng rồi. Chữ learn là ed thôi. He learned how to speak to people. Yeah. Ok. Các bạn hiểu câu này đúng không? Không cần dịch đúng không? Câu này các bạn có cần dịch không? Mình nghĩ là các bạn đã hiểu luôn cái câu này rồi, không cần dịch luôn. Hiểu nghĩa của nó trong cái câu tiếng Anh này nghĩa là vậy luôn, chứ chẳng cần phải dịch ra tiếng Việt. Các bạn thấy đúng như vậy thì các bạn ghi đúng như mình coi. Đúng không? Mình thấy đâu cần ghi ra tiếng Việt đâu, đâu cần hiểu nghĩa. He learned to speak people. Dễ hiểu luôn, mình nghe cái mình hiểu luôn cái nghĩa nó là như vậy luôn. Đúng rồi, yes. Yes. Don't need to translate to Vietnamese. And understand it in English. Đúng nào? Đến một lúc các bạn học á, các bạn sẽ thấy rằng là cái gì nhỉ? Thấy là cái desk nó là cái desk. Cái laptop là cái laptop. Nó giống như là các bạn nói từ smartphone đó là smartphone chứ không có ai dịch smartphone là điện thoại thông minh nữa đúng không? Mình nghe smartphone là mình biết smartphone thôi. Đó thì cái tiếng Anh lúc các bạn học á, nó sẽ như vậy. Và các bạn sẽ rất khó để dịch. Các bạn sẽ cảm thấy giống như mình đó, đôi khi mình sẽ không biết dịch làm sao cái từ đó cho nó đúng theo một cái nghĩa tiếng Việt mà nó chuẩn đúng nghĩa, mà mình dịch nó sẽ kiểu nó vòng vòng lắm. Bởi vì mình hiểu nó mà. Đó. Bởi vì mình không phải chuyên dịch. Đó, đúng rồi, mình sẽ nghe thẳng ngay, mình dịch nhiều khi nó lủng củng lắm. Đó, đúng rồi, bạn Thành nói đúng rồi đó. Cho nên là mình học một lúc mình sẽ đạt được cái ngưỡng đó, chứ mình không phải học theo kiểu dịch thuật. Bạn mà học dịch thuật thì bạn phải dịch giống như viết văn vậy đó. Và mình là vậy thôi mà, đúng không các bạn? Đấy, mình rất là thích cách học này. Mình sẽ hiểu ngay được tiếng Anh luôn, mình xử lý tiếng Anh đầu luôn. He learned to speak people. Đấy. Có bạn Thư là không có yes thôi. Ok. Rồi, bây giờ mình cùng nghe câu hỏi. Trả lời nha. And before every speech, what did he say? Nghe không câu này? And before every speech, what did he say? Các bạn nhớ nha. Speak là động từ nhưng mà danh từ bài diễn thuyết á. Before and before every speech. Speech. And before every speech. What did he say? Để trời nói whisper ha. Whisper. Whisper là thì thầm. And before. What did he say? What did he say? And before every speech, what did he say? Nào, nghe được rồi thì trả lời luôn. Trả lời cho câu hỏi đó luôn. For every speech, what did he say? What did he say? And before every speech, what did he say? Bạn Trường nghĩ đúng rồi đó. And before every speech. Đúng rồi. Bạn Thành là before every speech. Every speech. He said his incantation, right? Yeah, he said, I'm handsome, I'm cool. Good. Very good. Exactly. Đúng rồi ha. Chắc rồi ha. Đấy. Thề chơi nói cho chúng ta một câu hỏi đó. And before every speech, what did he say? So before every speech, he said his incantation. I'm handsome, I'm cool. Đúng rồi ha bạn Trường ha. He said of course. I'm handsome and I'm cool. Bạn Trường thêm các cái từ ví dụ rõ ràng, dĩ nhiên rồi ha. Very good.
for every speech. Bạn Thành là thêm là every speeches. Said I'm handsome and I'm cool. He said he believed to I'm handsome and I'm cool. Thư có thể trả lời là he said his incantation. He believed his incantation. It is I'm handsome and I'm cool. Ok. Bây giờ thử nghe câu trả lời của thầy AJ nha. You know. You know. He said his incantation. He said, "Hi, I'm George, and I'm handsome, and I'm cool." Yeah. And then he gave his speech. Then he gave his speech. And when he finished, he said, "Thank you. I'm George. And I'm handsome, and I'm cool." Handsome and I'm cool. He became stronger. His speaking got better and better and better. And one day, amazingly, he was handsome. Ồ, các bạn nghe được không? Nghe nha, bây giờ mình sẽ yêu cầu các bạn ghi câu này rồi nha. Better and better and better. Không phải câu này nha, câu tiếp theo này nè. And one day, amazingly, he was handsome. And one day, amazingly, he was cool. Nghe được không? Ghi nguyên câu đó ra cho mình nào. And one day, amazingly, he was handsome. And one day, amazingly, he was cool. Nghe được không? And one day, Bạn Thành đầu tiên, very good. And one day, amazingly, he was handsome. One day, amazingly, he was cool. Yeah, very good. Exactly. Excellent. Đúng rồi. Rất là tuyệt. Các bạn nghe rất là tốt luôn. Đúng rồi ha. One day. Thư, yeah. And one day, amazingly. Đúng rồi ha. Các bạn đừng ngại sai nha. Các bạn cứ viết ra thoải mái. Được sai chính tả không sao. He was handsome. One day, he was cool. Đúng rồi. Bạn thấy câu chuyện này thú vị không? Say incantation every day, during working, during lunch, during dinner, during watching TV, during exercise. One day, it's become true. It become true, right? Cứ nói những câu thần chú trong cái lúc mà mình làm việc, suy nghĩ này kia, mọi lúc mọi nơi. Và cuối cùng nó thành sự thật. Hay không? Tí nữa mình sẽ cho các bạn biết. Thì là các bạn cũng biết nhưng mà không. Đúng rồi ha. Thành bạn Thư đúng rồi. Bạn Trường trả lời trước hả? Mình sorry nha, mình miss. Đúng rồi, bạn Trường là đúng rồi. And one day, amazingly, he was cool. And he was handsome, right? Ok, rồi tiếp nè. He walked over to Angela's apartment. Rồi, các bạn ghi câu này cho mình nào. Amazingly, he was cool. Giờ nghe ghi câu tiếp theo nha. He walked over to Angela's apartment. Nghe không nào? Nếu mà không nghe được mình sẽ nói ha. Chậm cho bạn nghe nè. Nhưng mà thôi mình đợi khoảng 5 giây nữa đi coi các bạn nào nghe được không. He walked over to Angela's apartment. Wow. Bạn Thành nghe rất là tốt ha. Bạn nghe tốt thiệt luôn á. Thật. Ngày xưa mình học bài này là không nghe được đâu. Mình phải nhìn vô script mới biết được. One day, yeah, amazingly, he was handsome and he was cool. And he walked over to Angela's apartment.
Đúng rồi ha bạn Trường ha. He walked. Không phải he worked nha bạn Trường, sorry. He walked nha. He walked. He walked over. Là anh ấy walked over. Walked over. Thiếu walked over. Mình có thể là ghi walk to cũng được, nhưng mà thầy AJ sử dụng là walked over. Tức là đi qua nhà Angela đó. Đi qua tức là đi tới nhà ha. He walked over. Nói chung anh ấy đã walked over to Angela's apartment. Mình sẽ đọc là Angela's apartment, đọc nối sang Angela's apartment. Nghe nó sẽ rất là sàng. He walked over to Angela's apartment. Nối walked over to Angela's apartment. Đó, đúng rồi ha. Angela's apartment. Đấy, câu tiếp theo. He knocked on the door. Các bạn ghi cho mình câu này nào. What did he do? What did he do when he walked over to Angela's apartment? What did he do? Thì AJ có làm âm thanh cho chúng ta không đó? Yeah. Đó, lại một cụm chữ nữa mình học đúng không? Sau này mình có thể nói là knocked on the door. He knocked. He knocked. Bạn Thành nghe được nhưng mà chữ knock thì bạn ghi thiếu. He knocked on the door. Nếu mà anh ấy chơi qua nhà hàng xóm, qua nhà của Angela đóng cửa lại thì chết, khóa cửa thì chết. Khóa cửa chéo luôn, không cho Angela ra ngoài hả? Rồi, he knocked on the door. He knocked on the door. Nè, nghe lại nè. He walked over to Angela's apartment. He knocked on the door. He knocked on the door. He knocked. Chữ knock nó giống y chang như bạn Thư ghi, không có đọc chữ cờ trong đó nha, không có đọc chữ K trong đó. He knocked. He knocked on the door. Đó. Angela's apartment. He knocked on the door. Đúng rồi ha, bạn Thành ghi đúng rồi đó. He knocked on the door. She answered. She answered. She answered. Và cô ấy trả lời. He said, "Hi. I'm George. I'm George. I'm handsome and I'm cool. And I'm cool. And I want you." I want you. Các bạn nghe không? Đúng rồi ha, các bạn ghi đúng rồi đó, bạn Thành ghi đúng rồi đó. He knocked on the door. He knocked on the door. Đó, đúng rồi. Rồi, ông này ông tới, ông gõ cửa xong, cô ấy trả lời. She answered. Hi, I'm George. I'm handsome. And I'm cool. And I want you. I want you. I want you. Đó. Of course, she yelled. "You bet! You're hot! I love you!" Bạn có nghe được cái cô Angela này cô ấy nói với anh chàng này không? Nghe được không? Mình nghe mà mình mắc cười. Lúc đầu mình không biết nghĩa đâu, nhưng mà mình nghe được hai cái câu sau. Còn câu đầu tiên thì mình không biết nghĩa. Câu mà you hot là mình nghe được. You're hot. You're hot. You are hot. I love you thì mình chắc chắn là các bạn cũng nghe được. Mà câu đầu tiên á, you bet. You bet. Thì cái chữ bet các bạn đã được học ở bài số 1. Bet là đặt cược đó. Nhưng mà cái câu you bet thì nó lại có một cái ý nghĩa khác so với việc đặt cược. You bet. You're hot. I love you. Cô này cô thấy anh này đẹp trai quá, anh này tập gym mỗi ngày. Bụng rau muối cho nên tới phát là ôi đẹp trai quá. Đấy các bạn nam xem xong cái nghe xong cái này là nhớ là tập gym nha. Rồi. Bây giờ mình sẽ mở cho các bạn coi ha. Đấy.
Thì bây giờ mình sẽ giải thích nghĩa cho các bạn nghe cái này. You bet. Thì bây giờ thôi, thầy AJ có giải thích nghĩa luôn, mình sẽ mở cho các bạn nghe thầy AJ nói cái câu "You bet" này có nghĩa là gì nha. Xong rồi các bạn thử ghi ra cho mình coi các bạn nghe được là cái nghĩa là gì nha, ghi nghĩa tiếng Anh nha. Of course, she yelled. She You yelled. bet! You're hot! I love you! What did she say? So she said, I agree. Definitely. She said, you are awesome. I agree with you. Agree. If you say, you bet, it means you're awesome. I agree with you. So she said, I agree. Definitely. She said, you bet. And she said, you're hot. Rồi các bạn nghe được không nào? Nghe thầy AJ giải thích cho chúng ta cái chữ "You bet" không nào? Agree. If you say, you bet, what did she say? Nghe nè, nghe thầy giải thích nè. She said, you bet. You bet means, of course, definitely, I agree. You bet means of course. I agree. Definitely. I agree. Nghe được không? Mình nghĩ là các bạn nghe được chứ nhỉ? You are awesome. Yeah, I agree. You are awesome. Definitely. I agree. Yeah, you're awesome. I agree. Definitely. Yeah, đúng rồi ha. Thì bây giờ mình sẽ giải thích cho các bạn khi nào các bạn có thể sử dụng cái chữ you bet này trong giao tiếp. Nhớ phát âm chuẩn nha. Nếu mà các bạn phát âm lộn người ta nghe thành là you're bad thì chết nha. You're bad thì không đúng nha, phải là you bet. Chứ đừng có nói thành you're bad. You're bad cái là thí bà luôn á. Thì cái câu này khi nói đến khi nào? Khi mà một người nào đó vừa mới nói một cái gì đó mà giống như là khen ngợi bản thân họ ha, hoặc là khen ngợi một cái điều gì đó nó tích cực thì chúng ta sẽ sử dụng là you bet nhé. Thì tại sao sử dụng như thế này các bạn thấy không? Đó là ông George, ông vừa mới nói là gì? I'm George, I'm handsome, I'm cool and I want you. Thì tức là sao? Anh ấy đang tán thưởng bản thân anh ấy đang nói bản thân anh ấy là handsome, đang rất là ngầu. Thì mình mà đồng tình với quan điểm đó và mình muốn tán dương anh ấy luôn thì you bet. You bet. Đó, thì tức là mình rất là đúng rồi, bạn rất là awesome đó, mình rất là đồng tình và đồng quan điểm với bạn. Đó, hiểu không? Mình sẽ sử dụng trong hoàn cảnh đó, ok. Đấy, nghe lại một lần nữa. You're hot! I love you! What did she say? What did she say? She said, you She bet. said, you bet. You bet means, of course, definitely, I agree. Mhm. If you say, you bet, it means you're awesome. I agree with you. So she said, I agree. Definitely. Definitely. She said, you bet. You bet. And she said, you're hot. You're hot. She said to George, you're hot. Hot means sexy. Sexy. Hot means handsome and sexy. Handsome and sexy. Or for a woman, beautiful and sexy. A woman, beautiful or sexy. So she said, I agree. You're agree. sexy. She said, you bet you're hot. George was very happy. And of course, he was handsome and cool. Như vậy là kết thúc câu chuyện của chúng ta. George was... Ok, bây giờ các bạn ghi câu cuối kết thúc câu chuyện nào. Câu cuối vừa nghe này là gì nhỉ? Very happy. Bet you're hot. Ghi câu cuối nào. George was very happy. And of course, he was handsome and cool. Rồi, câu cuối là gì? George was... blah blah blah. He was. Mình nghĩ là các bạn nghe được hết ha. George was very what? He was handsome. He was cool. George was very happy, right? Of course, he was handsome. Đó, các bạn nghe chưa? Các bạn nghe được câu cuối không? Câu cuối kết thúc của câu chuyện của chúng ta đó. Nghe lại lần nữa kết thúc câu chuyện nha. George was very happy. And of course, he was handsome
and cool. Bạn Thư ghi đầu tiên, George was very happy. And of course, he was handsome and he was cool. Good. Yeah, đó là câu kết của bài ngày hôm nay. Các bạn thấy cái chỗ nào khó không? Ví dụ như trong cái đoạn văn này các bạn thấy chỗ nào không hiểu không? Ví dụ nha, cái chữ yell này mình nghĩ là các bạn biết đúng không nào? Yelled, you bet, you're hot, I love you. Nếu mà các bạn không biết chữ yell này thì mình vừa làm hành động đó. Yell tức là la to lên. You're hot, I love you. Bạn đi xem ca múa nhạc người Hàn Quốc, mấy anh chàng Hàn Quốc mà hát trên đó thì dưới khán giả mấy bạn nữ sẽ yell, yelling. Oh my god, my boy, you're hot. Như vậy, I love you, I love you. Vậy ha. Yelled, yelled. Knocked, knocked on the door. She answered. Ok, rồi thì bây giờ mình sẽ nói cho các bạn nghe cái message, cái thông điệp, cái message của cái topic này. Thì các bạn để ý cái topic này là một chàng trai có một cái vấn đề, đúng không? He had a problem. Girls always laughed at him. Okay, and he decided, I will develop a new empowering belief. Anh ấy sẽ phát triển, sẽ thành một cái niềm tin tích cực, niềm tin tăng trưởng. Okay, okay, so he said his incantation every day, and it was I'm handsome and I'm cool. Okay, and he every day, every time when he ate dinner, when he have lunch, every time he said, I'm handsome and I'm cool. And he decided to go to a public speaking class to learn how to speak to people, right? To learn how to speak to people. He decided to go to a public speaking class, or he went to a public speaking class to know how to speak to people, right? And his incantation become true. And Angela loved him. Rồi, thì cái câu chuyện ở đây là như vậy. Tức là cái message đưa ra là khi các bạn có muốn thay đổi bản thân mình, trước hết các bạn phải thay đổi cái suy nghĩ, cái tư duy của bạn về vấn đề đó. Bạn phải thay đổi cái suy nghĩ, cái tư duy của bạn về vấn đề đó, về cái góc nhìn của bạn về vấn đề. Và các bạn phải có những hành động đi kèm mỗi ngày. Và các bạn phải duy trì việc đó mỗi ngày, làm mỗi ngày. Đúng không? Anh này anh thay đổi cái tư duy của anh có một cái suy nghĩ, cái tư duy là mình phải có một cái làm một cái hành động, mình phải có một cái thay đổi, không? Anh thay đổi xong anh thực hiện mỗi ngày, every day, every time, đúng không nào? Anh đi vô gym, anh tập gym mỗi ngày, rồi anh đi học public speaking này, đó. Cuối cùng anh ấy đạt được. Thực ra không phải là do cái incantation của anh đó đâu, không phải là cái câu nói incantation đâu. Cái incantation chỉ là một cái gì đó giúp anh ấy tự tin hơn, nhưng thực ra cái đạt được là thông qua hành động. Và hành động bắt đầu từ đâu? Bắt đầu từ tư duy. Cho nên cái tư duy, cái mindset, cái thinking của các bạn nó rất là quan trọng. Các bạn phải có một cái tư duy tốt, một cái tư duy tích cực thì nó sẽ đưa ra hành động. Và cái hành động đó phải làm mỗi ngày, phải tạo thành thói quen, habit. Đó, có một câu nói rất là hay mình chia sẻ cho các bạn là gì? Các bạn gieo suy nghĩ thì các bạn gặt hành động. Các bạn gieo hành động thì các bạn gặt thói quen. Các bạn gieo thói quen thì các bạn gặt tính cách. Các bạn gieo tính cách thì các bạn sẽ gặt cái số phận, cái định mệnh của các bạn. Cho nên là cái suy nghĩ là cái bắt nguồn và cái định mệnh là cái kết thúc. Cái tư duy của các bạn cái chính giúp cho các bạn phát triển. Và các bạn chọn cái tư duy empowering beliefs or limiting belief. Empowering là tăng trưởng, là phát triển, còn limiting là giới hạn. Thì nếu như bạn là một con người mà lúc nào cũng tư duy giới hạn thì các bạn sẽ không bao giờ phát triển được. Các bạn phải có những cái tư duy phát triển, cái tư duy empowering beliefs, niềm tin tăng trưởng, niềm tin tích cực. Ok, thì mình hy vọng là cái topic này giúp các bạn hình dung ra được một cái message. Mặc dù cái câu chuyện đưa ra rất là thú vị, rất là hơi bị hoang đường, nhưng nó là một cái gì đó mà đưa cái thông điệp rất là hay. Hy vọng các bạn cũng học được thông điệp đó qua cái chia sẻ của mình và cái bài học này. Ok, cảm ơn các bạn rất là nhiều ha. Và chúng ta cũng vừa livestream được 1 tiếng rồi. Các bạn có thấy cái topic này thú vị không? Các bạn thấy là cái message của nó rất là hay không nè? Message rất là hay nha.
very interesting, very helpful, very, right, very helpful message, very practical, rất là thực tế luôn nha các bạn. Rất là hay luôn á, lúc mình học cái này mình thấy rất là hay luôn. Và mình phải có những cái tư duy mới, những cái tư duy tích cực hơn trong cái cuộc sống của mình, chẳng hạn như là tiếng Anh. Mình có một tư duy là mình sẽ nói được tiếng Anh rất là tốt, kiểu vậy. Mình sẽ nói tiếng Anh tốt là mình không có bị cái vấn đề gì về tiếng Anh hết. Mình chỉ cần chăm chỉ mỗi ngày hơn thôi. Đó là cái tư duy tích cực ha. Nên là mình học cái này là mình vừa muốn chia sẻ cho các bạn những cái thông điệp đó luôn. Như topic trước là The Spider, nó không bao giờ bỏ cuộc hết, đúng không nè? Never give up. Nó gặp rất là nhiều vấn đề khó khăn trong cuộc sống nhưng nó không bỏ cuộc. Còn topic này là gì? Thay đổi tư duy, thay đổi định mệnh. Rất là hay luôn. Và mình sẽ nhớ thông qua một câu chuyện rất là vui, đúng không nè? Ok. Nếu các bạn không có câu hỏi gì thì phần livestream của chúng ta kết thúc nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều đã cùng học với mình cái topic tiếp theo này, và ta sẽ tiếp tục học cái topic tiếp theo vào những ngày tiếp sau ha. Cảm ơn mọi người nha. Đọc hết rồi nhỉ? Bye bye các bạn nha. Bye bye nha. Bye bye thầy. Bye bye Thư. Bye nha. Chúc ngủ ngon nha. Good night nha. Mình hy vọng là các bạn có thể học được cái từ topic này nha. Cái story rất là thú vị. Bye bye. Thank you. Thank you.